Gần 6.000 vận động viên là cán bộ, công chức, viên chức tỉnh Hậu Giang, thầy cô giáo, học sinh các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh, người quan tâm đến chạy bộ từ khắp các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long, cán bộ, giảng viên, sinh viên, cựu sinh viên và phụ huynh trường Đại học Võ Trường Toản đã cùng nhau tham gia giải chạy Việt Dã lần thứ 2 năm 2025 thuộc chương trình VTTU We Are One. Sự kiện này được trường Đại học Võ Trường Toản tổ chức vào ngày 27 tháng 4.